Chú cáo vàng, cậu thấy tớ giống người hay giống thần? À, sao lại gặp phải người già rồi chứ? 5-8 tuổi, tớ đang vội về nhà dưới ánh trăng. Nhưng không ngờ, trên đường, tớ nhìn thấy một chú cáo vàng đang nghỉ ngơi dưới ánh trăng khuyết. Tớ thường nghe người già kể, cáo vàng này thích hỏi người khác, cậu thấy tớ giống người hay giống thần? Dù cậu trả lời thế nào, cũng chẳng có kết cục tốt đẹp đâu. Họ chỉ bảo tớ đừng chọc vào cáo vàng, nhưng lại không nói phải trả lời ra sao. Lỡ nó nhảy tới hỏi tớ, thì tớ phải làm sao đây? Trong 2 giây rưỡi tớ đứng ngẩn người. Cáo vàng đã phát hiện ra tớ. Nhìn bộ lông vàng và đôi mắt xanh sáng quắc của nó, tớ sợ nó sẽ hỏi tớ về gió. Vì vậy, không đợi nó mở miệng, tớ quyết định hành động trước. Đầu óc tớ chợt nảy ra ý tưởng, tớ hét to, cáo vàng, cậu thấy tớ giống người hay giống thần? Sao lại gặp phải người già rồi chứ? Chắc chắn cáo vàng chưa bao giờ gặp người già hỏi gió. Nhưng bây giờ tớ phải làm gì đây? Hê hê, tớ thấy cậu giống một thằng ngốc. Cuối cùng, cáo vàng giơ móng vuốt sắc nhọn ra và vồ thẳng vào tớ. Tớ lập tức lăn đùng ra ngất. Khi tỉnh dậy, tớ đã nằm trong bệnh viện. Mẹ ngồi bên cạnh, nước mắt lưng tròng. Con trai, con tỉnh rồi à? Con làm mẹ sợ quá. Tớ định nói với mẹ là tớ ổn, nhưng không ngờ vừa mở miệng, nước dãi chảy ra từ khóe miệng. Những lời định nói biến thành tiếng cười ngu. Bố bố bố. Đứa trẻ đã tỉnh rồi. Quan sát thêm chút nữa là có thể về nhà. Bác sĩ, con tôi thực sự không sao chứ? Sao nó cứ cười ngu vậy? Con bác mọi chỉ số đều bình thường. Không có vấn đề gì cả. Thằng nhóc chết tiệt. Mày giả bệnh để không phải đi học đúng không? Hê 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 hê. Bố bố bố. Dưới cơn mưa đạn pháo từ mẹ, nước mắt, nước mũi tớ tuôn đầy mặt. Quần còn nhỏ giọt chất lỏng không rõ nguồn gốc. Nhìn không giống giả bệnh chút nào. Mẹ thấy vậy, hoảng sợ ngã ngồi xuống đất khóc lớn. Đứa trẻ này chắc bị va chạm gì đó nửa đêm rồi. Hay là tìm bà Mã bà xem thử. Không lâu sau, bà Mã bà được mời đến nhà. Bà Mã bà, cuối cùng bà cũng đến rồi. Mau xem thử đứa trẻ này. Tiểu tử này, bị con cáo vàng có đạo hạnh mê hoặc rồi. Việc này khó xử lắm đây. Bà Mã bà, nhà tôi chỉ có mỗi thằng bé này. Xin bà nhất định phải cứu nó. Dù có đổi mạng tôi để cứu nó cũng được. Bà là một người tốt. Để xem nào. Cáo đại tiên này vốn thù dai và khó đối phó. Nó trực tiếp khiến con trai bà trở thành kẻ ngốc. Chắc chắn thằng bé đã làm gì đó xúc phạm đến đại tiên. Giờ thằng bé không nói được, không viết được. Bà Mã bà, tôi chỉ có thể xem đại tiên có điều kiện gì. Nếu đại tiên hài lòng, thằng bé sẽ không sao. Đại tiên hài lòng, thằng bé cũng sẽ khỏe mạnh trở lại. À, tiểu tử cáo vàng, cầm miệng lại. Không biết vị tiền hữu nào đang ở trong cơ thể đứa trẻ này. Đứa trẻ này còn nhỏ, chẳng hiểu gì cả. Nó vô tình xúc phạm ngài. Xin ngài đại nhân đại lượng, đừng làm khó đứa trẻ nữa. Ngài có yêu cầu gì, nhà chúng tôi có thể đáp ứng tất cả. Đừng làm khó đứa trẻ nữa. Ngài có yêu cầu gì, nhà này có thể đáp ứng hết. Tiểu tử chết tiệt, dám cắt đứt việc tu luyện của ta, gọi ta bằng đạo hạnh. Ta tu luyện bao lâu nay? 12 năm rưỡi chưa từng gặp ai như ngươi. Lần đầu tiên gặp kẻ đòi gió với ta. Ta chẳng cần gì cả, chỉ cần mạng của ngươi. Không thương lượng gì cả, đồ hiệu hiếm có. Thằng nhãi này làm hỏng đạo hạnh của ta. Nếu không hành hạ nó 10 năm 8 năm, rồi giết chết nó, thì ta không phải là Hoàng Thiên Tử. Con rắn nhỏ kia đừng xen vào việc của người khác. Ôi trời đất ơi, con gái à. Thằng bé nhà mình gây họa lớn rồi. Việc này lão già này không giải quyết được đâu. Các người tự cầu phúc đi. Tự cầu phúc đi. Bố ơi. Thằng bé sao rồi? Sao vậy? Bố. Ông bà ơi. Tiểu Phi đã đắc tội với Hoàng Đại Tiên.
Đại tiên đến trả thù rồi. Chúng ta phải xin lỗi đại tiên. Đại tiên còn nói yêu cầu gì không? Dù phải bán nhà bán cửa cũng phải đáp ứng. Bà ơi! Bà ơi! Đại tiên bảo muốn hành hạ Tiểu Phi 10 năm 8 năm rồi mới lấy mạng nó. Thế này chẳng phải xong đời rồi sao? Đừng sợ, dù có ngu ngốc, chúng ta vẫn nuôi nó thật tốt. Biết đâu lâu dần đại tiên hết giận, tha cho nó một mạng. Hừ hừ, các người sẽ không bao giờ thấy nó trưởng thành đâu. Tên cáo vàng, ta sẽ cùng ngươi đồng quy vu tận. Ta đã 8 tuổi rồi, tự nhiên hiểu không bao giờ thấy ta lớn nghĩa là gì. 8 tuổi rồi mà. Lúc này, cơn giận dữ dâng trào trong lòng, quên hết mọi nỗi sợ hãi, ta chạy thẳng vào bếp. Không còn sợ hãi gì nữa. Chạy thẳng vào bếp, định tự tử. Thằng bé, đừng làm điều ngu ngốc, anh. Bà nội lao vào cùng ta, giật lấy vũ khí từ tay ta và tặng ta 2 cái bạt tai. Ta cảm thấy uất ức, ngồi thụp xuống đất, nước mắt không ngừng rơi. Huệ Vân. Đột nhiên từ sân vọng tới tiếng bà mã bà. Mẹ ta như nhìn thấy cứu tinh, ánh mắt lại lấp lánh hy vọng. Vội vàng chạy ra ngoài, không biết họ nói gì. Khi mẹ trở vào nhà, đầu cúi thấp, trông còn thất vọng hơn lúc trước. Thậm chí có chút tuyệt vọng. Bà mã bà nói rằng gia đình chúng tôi âm khí quá nặng. Đêm nay, ác quỷ sẽ tới đòi mạng. Cả nhà đều gặp họa. Bà mã bà còn nói hãy dán lá bùa này lên, có thể ngăn ác quỷ 3 ngày. Chúng ta hãy chuẩn bị hậu sự trong những ngày này. Và anh trai cả cũng không thể tránh khỏi. Huệ Vân, mau gọi chồng về. 2 đứa cầm đồ quý giá trong nhà ăn tạm. Gọi mẹ và con cái chạy ngay lập tức. Anh trai cả một tiếng, đưa mẹ và con cái đi nhanh chóng. Thế còn ông? Ta già rồi, chẳng sợ gì ác quỷ. Ta ở nhà đợi nó. Các người không cần lo cho ta. Không được, ông già ơi. Con không đi, con ở nhà cùng ông chờ. Tại sao nhà mình lại thành ra thế này? Chẳng lẽ chỉ vì con đắc tội với cáo vàng thì phải chịu hình phạt này sao? Phi, ta không có thời gian rảnh để hứng đủ thứ bậy bạ. Đổ hết mấy cái chuyện vớ vẩn lên đầu ta. Đại tiên, ngài có thể cứu gia đình chúng tôi không? Thật không biết ngươi là thông minh hay ngu. Nói ngươi thông minh thì lại đến hỏi ta đòi gió. Nói ngươi ngu thì lại biết tìm ta giúp đỡ. Nhưng việc này cũng là của báo của ngươi. Ta không quản được. Rất nhanh, ông nội bảo mẹ đi tìm bố và nhà bác cả. Còn ông thì cầm lá bùa, cẩn thận dán lên cửa lớn. Ông già ơi, dù có là gì đến, con cũng sẽ ở bên ông. Con đi đón mẹ đây. Nếu bà ấy muốn đi cùng con thì cứ để bà ấy đi. Nếu không, ở tuổi này cũng không nên làm phiền bà ấy nữa. Bố, con nghe Huệ Vân kể rồi. Bố mau gọi mẹ đi. Chúng ta cùng đi thôi. Ừ. Thằng bé chết tiệt, ngây ra đó làm gì? Không đứng dậy nhanh lên. Bố ơi. Anh bớt. Trước tiên đừng nhắc đến thằng bé nữa. Tiểu thắng tử, con nghe ta nói đây. Đưa vợ và con của con đi ngay lập tức. Đừng có lề mề nữa, ta và mẹ con đã già rồi. Sống đến giờ cũng đủ rồi. Các con đưa thằng bé ra ngoài. Bên ngoài có nhiều cao nhân. Biết đâu thằng bé còn có cơ hội được cứu. Hừ. Bố, sao bố lại nói những lời ngốc nghếch như vậy? Bố mau đi cùng chúng con đi. Con cũng sẽ đi cùng bố. Bố kéo con, giật con, lây mề cả buổi. Không ai chịu đi cả. Và lúc này, bác cả và bác gái cũng dẫn theo con trai và con gái đến cửa. Bố, mẹ đâu rồi? Mẹ đi đón bà ngoại rồi. Trời sắp tối rồi. Lão đại, mau đưa em trai và gia đình nó đi. Không đi nữa là không kịp đâu. Không kịp thì thôi. Ta muốn xem rốt cuộc là ác quỷ gì. Vô duyên vô cớ đòi mạng sống của chúng ta. Ông nội bất lực thở dài một tiếng. Giờ đã là 7 giờ tối rồi. Mùa hè trời tối muộn. Mặt trời tuy đã lặn, nhưng chân trời vẫn còn một chút dáng chiều. Mẹ, bà ơi, 2 người mau vào trong. Bà ơi, sao bà không đi? Ai dán lá bùa này lên cửa vậy? Bà ơi,
Bây giờ đừng để ý đến lá bùa nữa. Mau vào phòng nghỉ ngơi chút, để con gỡ cái bùa này xuống. Gỡ cái gì chứ? Các con có bị thiểu năng không vậy? Có biết cái bùa này dùng để làm gì không, ba ơi? Nó dùng để ngăn chặn tà ma vào nhà đấy. Bà mau vào trong đi. Trời sắp tối rồi. Đây đâu phải là ngăn tà ma. Đây là bùa triệu hồi linh hồn mà. Mau gỡ cái bùa này xuống. Không thì chúng ta đều chết hết. Lời của cụ già khiến ta cũng sững sờ. Dù bà Mã bà rất nổi tiếng, nhưng cụ cố của ta thời trẻ cũng là một pháp sư nổi danh khắp vùng. Về những thứ này cụ ấy hiểu rõ lắm. Chỉ là sau đó không biết vì sao. Dù người nhà gặp chuyện, cụ cũng không giúp đỡ nữa. Con tin mẹ. Có lẽ bà Mã bà nói đúng. Nhà chúng ta thực sự đã chọc giận tà ma. Nhưng cái bùa này chưa chắc đã đúng. Thằng nhóc lười biếng kia. Đừng gỡ vội, mẹ. Hay là mẹ cứ vào trong trước đi. Còn 3 tiếng nữa. Mẹ vào sân, chúng con đóng cửa lớn rồi nghiên cứu tiếp. Được rồi, đám khốn kiếp không bằng chó mèo này. Đây là thấy ta già rồi, không còn ích gì nữa. Đây là không muốn cho ta vào cửa này nữa. Vào cửa rồi nửa đêm sẽ bị ác quỷ ăn thịt. Đàn bà già này thà về cái túp lều rách của mình. Treo cổ. Mẹ ơi, đừng nói thế. Con sẽ đi gỡ ngay. Ngày xưa danh hiệu của mẹ cũng vang dội lắm. Có mẹ ở đây, oan hồn nhất định không dám tới. Chỉ thấy khi tôi vừa gỡ bùa xuống, bùa tự nhiên bay lên. Sau đó, gió mạnh đột ngột nổi lên ngoài sân. Trời lạnh rồi, mau vào nhà đi. Thân thể này của ta không chịu nổi đâu. Sao mùa hè lại lạnh thế này? Mau vào hết đi, đừng để bị cảm. Oan hồn sắp vào cửa rồi. Ác quỷ sắp vào cửa rồi. Thằng nhãi con. Để ta nói cho mà nghe. Giờ chạy trốn ngay lập tức đi. Giờ vẫn chưa đến thời điểm đâu. Sao lại có oan hồn vào cửa sớm thế này? Khi mọi người vào nhà xong, cụ cố quay lưng lại cười khẩy. Cụ cười vài tiếng. Trần Đông Phu, nợ trả rồi, báo ứng của các ngươi đến rồi.